Trời ơi, gỡ switch kiểu này vừa đau tay vừa dễ gãy chân switch lắm. Đây rồi, đây là dụng cụ tháo gấp switch nhỏ gọn, cứng cáp, chuẩn cho dân phím cơ luôn nha. Chỉ với một thao tác dứt khoát là tháo switch ra ngay, không chày phím, không sợ hỏng. Chưa kể đến những bộ switch nếu mà tháo không đúng cách thì chân sẽ bị xê dịch, sẽ bị lỏng và nhiều khi là bấm không ăn. Nó tháo gỡ switch nhanh gấp 5 lần, đỡ mỗi tay nâng cấp bàn phím trong vài phút. Những ai muốn custom bàn phím thì đương nhiên không thể thiếu cái dụng cụ này rồi. Sẽ gìn giữ được bộ bàn phím của bạn, còn có thể dễ dàng thay tháo, nâng cấp phím, đặt ngay trong giỏ hàng nhé.